đã đến với hướng dẫn chơi của game bắn gà là tạch. Đầu tiên chúng ta sẽ setup bàn chơi nhé. Trên bàn chơi của bắn gà là tạch sẽ có map chung này. Map này sẽ dành cho tất cả người chơi và quản trò. Còn đây là bộ bài loot. Người chơi sẽ rút ra đồ từ chồng bài này khi nhặt được loot nhé. Còn bộ bài màu vàng là bài trang bị cơ bản, sẽ phát cho người chơi lúc đầu game. Cuối cùng là cướp, sẽ lật lên khi có người chơi gặp cướp. Hai thanh chữ L này dùng để bo lại map cho nhỏ lại nhé. Người chơi sẽ chọn cho mình nhân vật để nhập vai vào chiến trường của game. Có đến 10 nhân vật rất cá tính cho bạn chọn đấy. Ngoài map chung ra, điều đặc biệt nhất của bắn gà là tạch đó là chúng ta sẽ có một quản trò đứng ra điều khiển diễn biến của game. Quản trò sẽ có map riêng giống hệt như map chung, nhưng trên map này quản trò sẽ đặt các token cướp và đồ. Mỗi trận sẽ thay đổi vị trí của các token, do đó không trận nào giống trận nào đâu. Còn góc này là góc dành cho quản trò nè. Trước khi game bắt đầu, quản trò sẽ lựa chọn ra 9 món đồ thật là tốt trong chồng loot màu nâu, chia làm 3 gói thính. Mỗi thính sẽ có 3 món đồ. Thính sẽ rơi xuống các lượt 4, 8 và 11 của game. Có nhiều map có địa hình đặc biệt kèm theo các trang bị đặc biệt chỉ có xuất hiện ở trên map đó mà thôi. Còn bây giờ mình sẽ giới thiệu qua một chút về thẻ nhân vật nhé. Đầu tiên là tên này có tên là Liên Lén Lút. Bên dưới ngay tên nhân vật là máu nhé. Chúng ta sẽ dùng token hình con gà để đánh dấu lượng máu còn lại của nhân vật. Khi nhân vật hết máu thì sẽ biến thành gà. Bên dưới máu là trang bị khởi điểm của nhân vật. Bạn lấy từ chồng bài màu vàng để trang bị cho nhân vật ngay từ đầu game. Tiếp theo là khả năng đặc biệt của mỗi nhân vật. Các nhân vật trong bắn gà là tạch thường có ưu điểm riêng, hãy tận dụng nó nhé. Ở bên dưới có 2 ô vũ khí, bạn có thể trang bị 2 loại vũ khí cùng một lúc. Tương tự, bạn có 2 ô để trang bị hỗ trợ và 1 ô để trang bị phương tiện di chuyển. Cuối cùng nhưng rất quan trọng đó là tối đa cân nặng mà đồ của bạn có thể trang bị. Ví dụ, nhân vật Liên này có thể mang tối đa là 6 cân, mỗi trang bị trong bắn gà là tạch đều có số cân. Tuy nhiên đừng mang quá nhiều trang bị nặng nhé, càng nhẹ bạn càng nhanh hơn và hành động sớm hơn những người chơi khác khi combat đấy. Còn một điều lưu ý nữa, đó là ngoài các trang bị bạn đeo trên người, trên tay bạn chỉ được cầm tối đa 5 lá bài mà thôi. Xong, cần chuẩn bị về giới thiệu rồi, chúng mình hãy tìm hiểu cách chơi của bắn gà là tạch nhé. Bắn gà là tạch chơi theo các vòng chơi, mỗi vòng sẽ gồm 5 bước: di chuyển, thông báo, hành động, gà di chuyển và bó thính. Ở bước 1, bạn sẽ sử dụng minimap để bắt đầu thả dù xuống bản đồ. Ở lượt đầu tiên, bạn thả dù xuống vị trí nào cũng được, trừ núi hoặc là sông. Dùng bút chữ A hoặc bút bi nước, bút viết bảng cũng được. Vẽ lên minimap đã được phát hướng di chuyển của mình. Di chuyển tối đa 3 ô, có thể di chuyển 1, 2 ô cũng được, hoặc đứng im. Lưu ý không được di chuyển qua sông, qua tường hay đi chéo, chỉ được đi dọc và đi ngang mà thôi. Bước 2, GM sẽ lấy minimap của người chơi và thông báo ai nhận được đồ, ai gặp cướp, ai có gặp nhau hay không. Bước 3, hấp dẫn nhất của game, đây là bước hành động hay còn gọi là combat. Khi có 2 người chơi trở lên gặp nhau, cách nhau nhiều nhất là 3 ô, thì GM sẽ báo là họ nhìn thấy nhau và hỏi họ xem họ có muốn bắn hay không. Lưu ý nhé các bạn, combat sẽ liên tục diễn ra cho đến khi chỉ còn duy nhất một người còn sống, chứ không phải mỗi người bắn một lần rồi di chuyển tiếp mà đâu. Ở đây chúng ta sẽ có một ví dụ về gà xanh và gà hồng gặp nhau và quyết định combat. Lúc này chúng ta hãy cùng điểm qua chi tiết về trang bị của bắn gà là tạch nhé. Một là trang bị vũ khí, bao gồm có: 1. Tên vũ khí, 2. Độ hiếm hay độ xịn của vũ khí, 3. Tầm bắn của vũ khí hay là số ô tối đa mà vũ khí này có thể bắn tới đó. Ví dụ tầm bắn là chỉ 2 thì bạn sẽ không thể bắn được ai nếu đứng cách bạn 3 ô. 4. Độ chính xác của vũ khí. Độ chính xác của vũ khí càng cao, bắn càng dễ trúng. Ví dụ nếu như chính xác của vũ khí là 6, bạn đổ xúc sắc 10 mặt, từ 1 đến 6 thì là trúng, từ 7 đến 10 thì là trượt nhé. 5. Sát thương của súng. Sát thương bao nhiêu thì bắn trúng đối phương sẽ mất bấy nhiêu máu. 6. Lượng đạn. Vũ khí trong bắn gà là tạch sử dụng trứng làm đạn. Số trứng này mỗi súng sẽ có sẵn một số lượng khác nhau. Bạn sẽ sử dụng thẻ kẹp trứng trong bộ game, cắt theo đường màu đỏ và kẹp vào hình để đánh dấu số lượng đạn còn lại của súng nhé. 7. Chức năng đặc biệt của từng vũ khí. Bạn nhớ đọc kỹ sử dụng để sử dụng đúng cách nhé. 8. Cân nặng của vũ khí khi trang bị lên nhân vật. Ok, sau đây sẽ là màn chiến đấu của 2 nhân vật gà xanh và gà hồng. Kết thúc combat giữa Liên và Bình. Bình là người chiến thắng nên toàn bộ trang bị và đồ trên tay Liên thuộc về Bình. Bước 4. Lúc này gà Liên sẽ xuất hiện trên map chung để mọi người nhìn thấy. Tuy gà không thể thắng được game nhưng sẽ đi phá hoại và truy sát những người còn sống. Gà được di chuyển tối đa 2 ô mỗi vòng game và có thể ném trứng vào những người còn sống với độ chính xác là 5, sát thương 1 và tầm ném tối đa là 2 ô.
Lưu ý gà mới xuất hiện thì phải đợi đến vòng chơi sau mới được di chuyển và ném trứng nhé. Bước 5. Bo máp và thả thính. Ở lượt màu xanh, quản trò sẽ thông báo chuẩn bị bo máp, tức là ở lượt 3, 7 và 10, quản trò sẽ thông báo. Ở lượt vòng chơi sau, tức là vòng 4, 8 và 11 thì bo sẽ bắt đầu có tác dụng và sau đó thính sẽ rơi xuống. Bo và thính hoàn toàn diễn ra trên map chung cho tất cả mọi người cùng thấy nhé. Bạn sử dụng 2 thanh chữ L trong bộ game để bo lại cho map nhỏ dần. Bất kỳ ai ở ngoài bo sẽ mất 3 máu mỗi lượt. Khi thả thính, GM sẽ dùng token thính một da cam rồi dùng ống thả thính hình vuông để thả xuống. Thính là một trong 3 chồng bài quản trò đã chuẩn bị từ đầu game đấy. Khi xong bước này tức là sau một vòng chơi. Cứ như thế, vòng bo lại ngày càng hẹp lại và số gà dần tăng lên. Hãy cố sống sót để trở thành người chiến thắng cuối cùng của bắn gà là tạch nhé.